Chào Seiko. Chào các bạn. Mai Seiko có cái gì đấy? Bạn chơi có domino set. Domino á? Seiko biết xếp domino á? Đúng mình lại rồi. Rồi, Seiko có cái con gì ở đằng sau kìa? Đây con nhà. Con gà con chốt bạn chơi cố huế các bạn. À, đây con gà của Seiko đấy à? Seiko bắp thử như nào. Vẫn hét. À, con gà la hét. Con gà mai hét. Rồi. Rồi, thế Seiko đổ domino ra mình xếp nào. Mình chơi cái này á. Đây. Rồi, con đổ hết ra. Đây. Rồi, đúng rồi, xe ô tô đổ ra. Wow, xe tô đỏ này các bạn xem cô. Rồi, đổ hết ra, xe tải chở. Xe tải chở bộ chơi của bạn xem cô. Rồi, mình bắt đầu xếp thôi. Seiko xếp thế nào? Đây các bạn. Rồi, con xếp đi. Đây ạ. Con xếp thẳng thành một hàng nào. Rồi đi mình đẩy đổ này. Các bạn nhá. Rồi, Seiko xếp đi. Con phải xếp nhiều màu lẫn lẫn vào nhau nó mới đẹp. Đấy, nhưng con xếp này này. Cách một cái này một màu khác nhau. Đấy. Nó đổ vào Seiko nhá. Xếp nó đổ là lại mất công xếp lại đấy. Seiko đã đẩy đổ rồi. Seiko đã đẩy nó đổ rồi. Phải xếp nhiều vào. Seiko xếp được nhiều chưa? Rồi, đây Seiko xếp này. Đấy, mình tiếp tục xếp đây nhá. Seiko xếp ở bên này nhá, bố xếp ở bên kia. Đấy. Rồi, Seiko xếp nhá. Cẩn thận nó đổ Seiko nhá. Seiko xếp bên này. Lại em đổ rồi. Kéo đổ. Đừng có không, con đừng xếp vào đây, tí nữa xếp xong, xếp gần đây nữa. Cách chỗ nào tí. Rồi con xếp đi, như thế, cứ xếp thế là được mà. Rồi xếp tiếp đi. Seiko đang xếp đúng không? Seiko giỏi không? Rồi Seiko xếp đi. Seiko cẩn thận nó đổ đấy. Đổ là không được đâu. Đây bố mình cách xa ra. À, cách xa ra chỗ này nhá. Mình cách ra như này để mà Seiko mà chẳng may có đổ ở cái đầu này thì nó chỉ đổ đến đây thôi. Bây giờ mình xếp xong thì mình sẽ đặt một viên vào đây. Rồi, Seiko xếp tiếp đi. Gần nhau quá. Con cách ra một tí nữa. Rồi. Rồi, đấy, Seiko xếp tiếp cho đấy. Bố xếp bên này nhá. Sắp được một cái hình dài rồi. Sắp hết rồi, bố ơi. Bạn Seiko xếp bên này, bạn Seiko xếp bên kia. Seiko xếp bên đấy nhá, bố xếp bên này nhá. Con nhớ rồi. Con cẩn thận nhé tay. À, phải khéo tay đấy. Để bố nhấc cái chỗ này ra trước nhé. Xong tí mình xếp vào sau. Đấy, con xếp tiếp đi. Tí các bạn nhìn bạn Seiko xếp hết thì các bạn khen giỏi nhá. Rồi, tí nữa các bạn vỗ tay khen giỏi. Rồi, nhiều chưa? Seiko xếp được nhiều chưa? Bạn Seiko xếp hết rồi. Đây cô này. Còn mấy cái chứ cô?
Seiko xếp dày quá. Rồi, thôi một cái này để nắp vào chỗ này nhé. Chuẩn bị xong hoàn thành rồi nhá. Chuẩn bị mình sẽ đẩy cho nó đổ nhá. Chưa được nhá. Bao giờ bố bảo đẩy thì Seiko đẩy nhá. Con chưa được. Con xếp chỗ này. Rồi. Đây là không biết là Seiko xếp thành hình gì đây. Các bạn ơi, để em lấy. Nhiều màu không? Domino của Seiko nhiều màu. Các bạn biết bảo Seiko xếp cái gì không? Bạn Seiko xếp hình dài không? Wow, Seiko đẩy đổ đây. Đẹp chưa này? Đổ hết rồi. Đẹp không? Seiko thích không? Bạn Seiko làm lại, bạn Seiko thích làm thế. Thích không? Đúng không? Bây giờ mình sẽ xếp thành chữ nhá. Xếp thành chữ Seiko nhá. Được không? Chữ bạn Seiko. À rồi, hay là xếp Bạn Seiko là cả chữ bạn Seiko. à chữ bạn Seiko á. Rồi. Viết đi Seiko. Bố xếp xong một chữ rồi, Seiko xếp thẳng chỗ này đi. Đây bố xếp chỗ này rồi, Seiko bắt đầu xếp thẳng chỗ này. Con ngồi ra đây. Seiko ngồi sang bên này. Con phải lấy ít cái này này. Seiko ngồi sang bên này không nó đổ. Nào? Cái này lấy. Lấy cái gì? Đấy này. Các bạn ơi, rồi mình sẽ thế. Rồi bạn Seiko xếp thẳng chỗ này xuống nha. Đấy. Hết rồi ạ. Con lấy xếp tiếp đi. Bây giờ bố làm xếp chữ Seiko. Mia ơi, bố xếp chữ vuông. Chữ Seiko bố này. Vuông. Đúng. Bố là Seiko xếp chữ gì? Chữ Seiko. Rồi. Xong một chữ, con chữ gì đây? Seiko có biết đây là chữ gì không? Chữ gì? Chữ xa. Ở đây chữ gì? Nó chữ gì có 3 nét thôi. Chữ gì Seiko? Chữ có 3 nét thôi. Nào con bảo lại nào, xem đây là chữ gì? Các bạn ơi, đây là chữ Y nha. Rồi. Đây bố đang xếp chữ Seiko. Đây là Seiko đây rồi đây. Seiko đây chưa xong, con xếp thẳng chỗ này xuống đi. Đây là cái gì đây? Đây là chữ C. Bây giờ đến chữ cô. Con xếp thẳng cho đây xuống. Còn chữ cô tinh không? Không. Hát chữ hơi cô ạ. Rồi. Được, con xếp nữa đi. Xếp hết. Không sao cả. Thôi thế thôi. Xếp thừa rồi, xếp dài quá này. Cái gì cô ơi? Đây là chữ K. Con trái ra nào? Xếp K để làm gì ạ? Chữ K là mới thành chữ Seiko được nhỉ? Đây là Tuấn, đây là xe, Ừ. đây là cô, Nguyễn, xe, Seiko. xe, Chữ C. cô, Seiko. Đây là chữ gì đây? Chữ gì Seiko? xe, cô, đây đây, đây cô cái luôn. Cô. Nào Seiko xếp tiếp nào. Cô xe. Bỏ luôn. Vì em nhá, cho nó bỏ nhá. Chưa. Đã xếp xong đâu. Bạn Seiko không xếp tiếp mà đi chơi rồi. Gì? Bố. Rồi. Cái này là sao? Cái gì? Phải ra ngân hàng không hay là cái gì? Đây này. Bạn Seiko đã xếp xong rồi. Rồi, Seiko xếp xong chữ gì đây? Các chữ bạn Seiko. Chữ gì? Đây là các chữ, đây là tên bạn
Chữ Seiko. Đây là xe cô, đây là Tuấn Anh. À thế á. Rồi, thế Seiko đẩy nó đổ nào. Đẹp không? Rồi tiếp tục. Bên kia không đổ rồi. Rồi. Đẩy nữa. Bị u sơ nha. Rồi, tiếp tục nào. Ba đẹp không các bạn? Đẹp không? Đẹp không? Seiko thích không? Bà sẽ con rất thích chơi trò này. Chơi trò domino. Bà sẽ con rất thích. Bà sẽ con xem tiếp. Rồi, mình sẽ xếp xong mình đẩy cho nó đổ. Nó sẽ đổ hàng loạt theo. Thế là thành domino. Domino. Bạn Seiko đã hiểu chưa? Các bạn Seiko xếp thế nào? Tự xếp đi. Tự xếp thành hình tròn, hình cong như nào. Đúng rồi, Seiko xếp đẹp thế. Thế Seiko xếp cái gì đây? Tính ngôi đẹp được các bạn. Xếp dài ra xong nó đẩy cho nó đổ nha. Nhớ rồi. Cái này phải cong không? Đúng không? Đâu có, thế là không. Các bạn biết bạn thấy con xếp gì không? Seiko xếp chữ à? Đây con xếp số 2. À, số 2 á. Cái đầu này tí ra từ con này. À, Đây đúng không? Đúng không? rồi. Thôi con xếp thẳng dưới thôi, không cần xếp thành số nữa. Xếp thẳng dưới cho nó dài ra. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. And everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Cố. Con đẩy. Rồi xếp lại. Followed her Xếp lại to xong tí xếp school lại. one day, school one day, school one Con xếp day. để Followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh Ôi and trời ơi. play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out. Cô bắt đầu đẩy nào. Ôi trời, chạy rồi, đẹp chưa? Thế rồi. Xếp rất là lâu nhưng mà đẩy chỉ có một tí là xong thôi. Xếp không có đẩy nữa không? Có xếp nữa không? Thích xếp, bây giờ xếp có thích xếp cái gì? Xếp ô tô á? Có xếp đấy. Còn có biết xếp không? Xếp cho bạn Seiko cái hình mê cung này. Seiko đẩy cái chỗ này xong rồi mình không nhớ nữa nhá. Đẩy lâu đấy. Xoay ốc. Đổ hết rồi. Yeah! Mary had a little Không,